Trên những cánh đồng cỏ trải dài bất tận của Mông Cổ, nơi gió hát vang và mặt trời chiếu sáng từng ngọn cỏ, người dân ở đây đã sống, đã yêu và mơ ước hàng ngàn năm. Ở vùng đất này, bầu trời không chỉ là một khoảng không gian xanh thẳm, mà còn là người cha vĩ đại, là trái tim của văn hóa và tín ngưỡng. Bầu trời rất quan trọng với người Mông Cổ. Tại sao người Mông Cổ lại gọi bầu trời là cha? Và vì sao họ từng không bao giờ xây nhà cao? Và cách mà thời hiện đại đã làm thay đổi Mông Cổ. Đầu tiên, nó liên quan đến lối sống du mục của họ. Có lẽ bạn biết đến Thành Cát Tư Hãn. Thành Cát Tư Hãn và những hậu duệ của ông đã chinh phục phần lớn châu Á. Cháu trai ông, Hốt Tất Liệt, chính là người đã sáng lập ra triều đại nhà Nguyên ở Trung Quốc. Dù Hốt Tất Liệt rất giỏi trong việc tiếp nhận văn hóa Hán, ví dụ như là dùng nho sĩ Trung Hoa làm quan hay là cải cách chính quyền theo kiểu nhà Hán, nhưng có một điều ông và nhiều vị vua nhà Nguyên vẫn kiên quyết giữ lại, đó là lối sống du mục Mông Cổ. Trong Tử Cấm Thành phiên bản đời nhà Nguyên, tức là cung điện Đại Đô ở Bắc Kinh ngày nay, các vị hoàng đế Mông Cổ không ngủ trong điện bằng đá hay gỗ như vua Trung Hoa truyền thống. Họ dựng lều tròn ngay giữa điện lớn để ở và làm việc. Đó là một ví dụ rất điển hình cho việc người Mông Cổ thích ở trong lều chứ không thích sống ở trong nhà cao cửa rộng. Ngày nay, nếu bạn đứng giữa thảo nguyên Mông Cổ vào một ngày hè, bầu trời sẽ khiến bạn choáng ngợp. Nó xanh đến mức như thể cả thế giới đang nằm dưới của một tấm chăn khổng lồ, không một gợn mây, chỉ có ánh sáng và sự bao la. Người Mông Cổ gọi bầu trời là Tengri, và vị thần tối cao trong tín ngưỡng của họ được gọi là Tengri. Với họ, Tengri không phải là một ông thần xa xôi nào đó ở trên mây. Bầu trời là cha, là người mang đến ánh sáng, mưa, gió và cả sấm sét, là nguồn sống và cũng là sức mạnh. Điều này liên quan mật thiết đến việc người Mông Cổ không muốn xây những ngôi nhà cao trong thời gian trước đây. Vậy tại sao bầu trời lại là cha? Với người Mông Cổ, mọi thứ đều có lý do, bắt nguồn từ cách họ sống. Họ là những người du mục, sống dựa vào đàn gia súc và đồng cỏ. Mà đồng cỏ có xanh hay không thì phụ thuộc vào mưa. Mưa từ đâu? Từ trời. Gió giúp họ tìm đường qua thảo nguyên, mang theo hơi thở của đất trời. Sấm sét dù đáng sợ lại như tiếng cha nhắc nhở, hãy sống đúng và hãy tôn trọng ta. Bầu trời vì thế không phải là một thứ để ngắm, mà là một nơi để sống, để dõi theo, để bảo vệ và đôi khi là để thử thách con người. Trong văn hóa Mông Cổ, họ tin rằng mọi thứ đều có linh hồn, từ con ngựa, ngọn núi đến dòng sông. Nhưng bầu trời luôn đứng trên tất cả như một người cha nghiêm khắc đầy yêu thương. Trong những nghi lễ cổ, người ta thường đứng giữa đồng cỏ, ngửa mặt lên trời, dâng sữa ngựa hoặc rượu lên bầu trời, cầu mong bình an và sức khỏe cũng như đồng cỏ xanh tươi. Những nghi lễ ấy không chỉ là tín ngưỡng mà là cách họ nói chuyện với vũ trụ, với bầu trời, cảm nhận mình nhỏ bé nhưng vẫn có một vị trí trong thế giới rộng lớn. Nếu bạn đến Mông Cổ, bạn sẽ thấy những ngôi lều tròn được gọi là gơ nằm rải rác trên thảo nguyên. Chúng nhỏ thấp chỉ tương đương với tầm đầu người mà thôi. Chẳng có tòa nhà chọc trời, chẳng có biệt thự nguy nga. Tại sao ư? Có vài lý do và mỗi lý do đều kể một câu chuyện và con người về vùng đất Mông Cổ. Trước hết là vì tín ngưỡng. Bầu trời là cha, là thiêng liêng. Xây nhà cao là chạm vào trời. Với người Mông Cổ giống như một hành động kiêu ngạo và bất kính với người cha của mình. Họ muốn sống khiêm nhường, gần gũi với đất. Một ngôi lều thấp với mái tròn và lỗ thông khói ở giữa, vừa là nhà, vừa là nơi để kết nối với bầu trời. Lỗ thông ấy như một cánh cửa để ánh sáng chiếu từ bầu trời vào và để những lời cầu nguyện bay lên. Thứ hai, người Mông Cổ thích sống trong lều vì một thực tế. Mông Cổ là nơi có thời tiết khắc nghiệt. Mùa đông nhiệt độ có thể xuống dưới âm 40 độ C, gió lạnh đến mức cắt vào da. Mùa hè thì nắng nóng, đôi khi bão cát ào ào kéo đến. Một ngôi lều như vậy làm từ gỗ, vải và da thú, thấp và chắc chắn, có thể đứng vững trước gió bão, giữ ấm tốt và quan trọng nhất là dễ tháo lắp. Người Mông Cổ sống du mục, nay đây mai đó, theo đàn gia súc tìm đồng cỏ. Một ngôi nhà bằng gạch hay bê tông không chỉ tốn kém mà còn chẳng thể mang đi. Trong khi đó, một gia đình có thể dựng lều trong vài giờ, tháo ra thì còn nhanh hơn, gọn gàng giống như chúng ta vẫn đi cắm trại. Cuối cùng là triết lý sống. Người Mông Cổ không thích phô trương. Với họ, con người chỉ là một phần nhỏ của đất trời. Con người không phải là ông chủ của đất trời. Một ngôi lều đơn sơ thể hiện sự hòa hợp với thiên nhiên, sự linh hoạt và tự do. Họ không cần nhà cao cửa rộng để chứng minh mình là ai. Chỉ cần một lều như vậy, một đàn ngựa và bầu trời xanh, thế là họ đã có cả thế giới. Và để thực sự hiểu người Mông Cổ, bạn phải bước vào nhà của họ, bước vào lều của họ. Bên trong, không gian ấm áp, thoảng mùi gỗ cháy, sữa ngựa lên men và một chút khói từ bếp lửa. Mọi thứ đều có chỗ của nó như một vũ trụ thu nhỏ. Các cửa lều thường hướng về phía nam cho thoáng.
Phía bắc, đối diện cửa là bàn thờ nhỏ, nơi đặt vài vật phẩm cúng tế, có khi là một bức tranh nhỏ về bầu trời, có khi chỉ là một bát sữa ngựa. Bên trái là chỗ của đàn ông, treo cung tên, yên ngựa và dao săn. Bên phải là khu vực của phụ nữ với bếp lửa, rồi khu vực nấu ăn và vài tấm thảm dệt tay. Bếp lửa là trái tim của lều, không chỉ để sưởi ấm hay để nấu ăn, ngọn lửa còn mang ý nghĩa thiêng liêng. Người Mông Cổ tin rằng lửa có linh hồn, là cầu nối giữa con người và thần linh. Đổ nước bẩn vào lửa hay bước qua bếp đều là điều tối kỵ vì nó xúc phạm linh hồn của ngôi nhà. Lỗ ở trên mái lều như một đôi mắt nhìn lên bầu trời để ánh sáng và không khí tràn vào, để khói bay ra và để gia đình cảm nhận sự hiện diện của bầu trời, sự hiện diện của cha. Cuộc sống trong lều xoay quanh nhịp điệu của thiên nhiên. Mỗi sáng người phụ nữ trong nhà thường dâng một ít sữa ngựa lên bàn thờ, cầu mong một ngày bình an. Đàn ông chăm sóc gia súc, luyện ngựa hoặc đi săn. Trẻ con thì chạy nhảy khắp thảo nguyên, học cách cưỡi ngựa từ khi còn bé xíu, học cách sống tự do nhưng luôn tôn trọng cộng đồng. Mọi thứ đều gắn với đất trời, từ việc di chuyển theo mùa để tìm đồng cỏ mới đến những lễ hội, nơi người ta thi đấu vật, bắn cung, đua ngựa để tôn vinh sức mạnh và tinh thần đoàn kết của người Mông Cổ. Có một chi tiết rất thú vị về lều của người Mông Cổ. Dù nó nhỏ nhưng nó luôn rộng mở. Người Mông Cổ nổi tiếng hiếu khách. Nếu bạn lạc vào thảo nguyên và ghé vào một ngôi lều, đừng lo, bạn sẽ không gặp một chiến binh nào đâu. Bạn sẽ gặp những người chủ nhà. Chủ nhà sẽ mời bạn vào, cho bạn trà sữa, phô mai khô và kể đủ thứ chuyện. Họ chẳng hỏi bạn là ai từ đâu tới. Với họ, khách là món quà từ bầu trời, và đã vào lều của người Mông Cổ thì đã trở thành người nhà. Nhưng thế giới không đứng yên. Mông Cổ cũng thay đổi từng ngày. Họ không thể ở trong lều mãi được, và họ cũng không thể mãi không xây nhà cao tầng. Từ thế kỷ 20, đặc biệt sau khi Liên Xô sụp đổ vào năm 1991, Mông Cổ đã bước vào một thời kỳ mới. Thủ đô Ulaanbaatar từng là một đô thị nhỏ với vài con đường đất và những chiếc lều cắm quanh. Giờ đây là những tòa nhà cao tầng, trung tâm thương mại và những khách sạn. Những thay đổi ấy vừa là cơ hội vừa là thử thách cho văn hóa Mông Cổ. Ở Ulaanbaatar, nhà cao tầng giờ đây đã mọc lên như nấm. Dân số tăng nhanh, đất thành phố thì có hạn, nên nhà bê tông đã dần thay thế những cái lều cũ. Với nhiều bạn trẻ, sống trong căn hộ có nước nóng, wifi và lò sưởi điện là một giấc mơ so với những chiếc lều lạnh buốt vào mùa đông. Nhưng không phải ai cũng vui với sự thay đổi này. Nhiều người lớn tuổi bảo rằng nhà cao tầng là thứ đã cắt đứt sự liên kết với bầu trời, làm mất đi linh hồn của người Mông Cổ. Họ nhớ những ngày ngước lên bầu trời thấy ánh sao lấp lánh. Dù vậy, ngay ở cả thành phố, nhiều gia đình vẫn dựng một lều nhỏ trong sân như một cách để giữ lấy cội nguồn. Cuộc sống du mục, từng là trái tim của người Mông Cổ, cũng đang dần phai nhạt. Nhiều gia đình phải rời thảo nguyên để đến thành phố, làm việc trong các mỏ than, trong các công ty du lịch hay nhà hàng. Hiện nay, hơn một nửa dân số Mông Cổ đang làm việc ở các thành phố, chủ yếu là Ulaanbaatar. Những người ở lại thảo nguyên cũng không còn du mục thuần túy. Họ đi xe máy thay ngựa, dùng pin mặt trời để sạc điện thoại, xem phim Hàn Quốc qua TV. Nhưng dù hiện đại thế nào, họ vẫn giữ những giá trị cốt lõi, đó là lòng hiếu khách, sự kính trọng thiên nhiên và niềm tin vào cha, niềm tin vào bầu trời. Và ở trên thảo nguyên thì lều vẫn còn rất hữu dụng. Hiện đại hóa mang lại nhiều thứ, nhưng cũng để lại những vấn đề lớn. Ulaanbaatar bây giờ là một trong những thành phố ô nhiễm nhất trên thế giới vì khói từ nhà máy, khói từ những lều được người dân dùng sưởi ấm. Mùa đông, không khí dày đặc đến mức khó thở. Biến đổi khí hậu cũng khiến cho đồng cỏ thu hẹp, mùa đông khắc nghiệt hơn, đe dọa đời sống du mục. Nhưng người Mông Cổ không ngồi yên. Họ bắt đầu dùng năng lượng tái tạo như điện mặt trời và gió. Du lịch văn hóa cũng nở rộ, giúp họ chia sẻ truyền thống với thế giới, từ những lễ hội đến trải nghiệm ngủ trong lều mà ai cũng mong muốn một lần có được khi đặt chân tới Mông Cổ. Dù thế giới có thay đổi, bầu trời vẫn là người cha bất biến trong lòng của người Mông Cổ. Ở Ulaanbaatar, giữa những tòa nhà cao tầng, bạn vẫn có thể tìm gặp ai đó dừng lại, ngước lên trời và thì thầm vài lời. Trên thảo nguyên, những gia đình du mục vẫn dựng lều, vẫn dâng sữa ngựa, vẫn kể con cháu nghe về cha, về bầu trời. Với họ, bầu trời không chỉ là một biểu tượng mà là nhà, nơi họ thuộc về dù có đi đâu hay về đâu.